Các bạn biết vì sao đến tuổi trung niên nên ăn lạc ngâm giấm không? Bởi vì lạc có nhiều dinh dưỡng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách làm được chia sẻ bởi người già trong nhà ạ. Không xào, không nấu, không chiên dầu, đơn giản, ngon miệng lại tốt cho sức khỏe. Trước tiên chuẩn bị một ít lạc. Nhặt những hạt hỏng, hạt xấu ra, đổ nước vào. Rửa sạch bụi bẩn và tạp chất. Lạc có rất nhiều dinh dưỡng và vitamin, rất tốt cho sức khỏe. Sau khi rửa sạch, ngâm nước nửa tiếng. Lạc sau khi ngâm xong vừa to vừa mập, dùng thìa múc ra, cho vào nồi hấp. Nước sôi hấp 30 phút. Hấp xong cho ra ngoài để nguội. Lúc này chuẩn bị một củ cà rốt, thái thành từng lát. Mỗi ngày mình đều chăm chỉ chia sẻ các món ăn khác nhau. Bạn hãy theo dõi mình nhé. Sau này muốn ăn gì có thể tìm kênh của mình. Chuẩn bị một bình thủy tinh sạch khô ráo, cho lạc đã nguội vào. Cho 18 viên đường phèn vào, đổ giấm chua vào, không lút lạc là được. Đậy kín lại, để 3 ngày là dùng rồi. Lạc ngâm giấm vừa ngon, mềm lại dễ ăn. Càng ăn càng ngon. Mỗi sáng ăn một thìa, lâu dần bạn sẽ thấy điều kỳ diệu đó. Có rất nhiều cách nấu đậu phụ, nhưng mình thấy cách nấu đậu phụ ngon nhất. Nay mình sẽ chia sẻ cách làm cho mọi người. Đầu tiên thái hành thành từng đoạn chéo như video, rồi cho vào bát, cho xì dầu, một chút tương đen, dầu hào, muối, hạt nêm, đường trắng, bột năng, nửa bát đường trắng khuấy đều để lát dùng. Đập 2 quả trứng vào bát đánh tan. Có người thích yên tĩnh xem video, nhưng họ sẽ âm thầm thả tin thả like ủng hộ. Những người như vậy vừa đáng yêu lại tốt bụng. Dùng tay ngắt từng miếng đậu phụ, đây là bí quyết để đậu phụ ngon miệng hơn đó. Dầu nóng cho đậu phụ vào chiên, mở lửa nhỏ chiên đến khi hai mặt chín vàng, rồi cho nước sốt đã pha sẵn vào, lửa nhỏ nấu 2 phút, rồi mở lửa to nấu cạn nước là có thể tắt bếp rồi. Cách nấu này đậu phụ thơm mềm đậm đà, cực kỳ đưa cơm.